từng cái hát luôn. Một buổi chiều thơ mộng mình đi sông Iza chơi với lại hai em. Phao lại. Phao của mình tên cái hát luôn. Đang đây tâm sự. Nhưng mà đang vào quay vlog. Thấy thấy có cuộc đời. Thấy tiếng cười của anh. Ngồi đi. Lãng mạn ghê. Bao nỗi sầu đau. Dạ. Trời. Ai. Xa ngay. Điên này, bây giờ ta đang quay rồi ta hát chi. Xong nó qua đây liền rồi. Thú vị nhỉ. Đang ở trường đại học TU Minson. Mấy thằng đi nó rủ mình chơi trò trượt ống nhưng mình không chơi. Ghê trời. Thôi trò chơi gì ớn lạnh dữ vậy. Ghê quá. Ghê chết mẹ thôi. Đi. Nó đây. Nó sợ. Quý Tuấn Anh nè, xuống đi Tuấn Anh. Xuống nè. Chạy sợ. Khúc này. Bà nội, cá này Việt Nam nhiều mà. Nhưng mà nó bên Đức. Đúng, tục Đức.